Xa xôi cách trở quá trời, ngang hết nơi nào. Đừng có drama. Tôi đây, đứng lên đi xem nào. Rất chi là căng thẳng nhưng mà không có cái gì cả. Chỉ có một tuần để hoàn thành mà thôi. Khá là ăn ý. Luôn top 1. Toàn là Gen Z cá tính, thẳng tính. Cá tính của mỗi người và mình sẽ phải chấp nhận và tìm cách dung hòa. Không một ai tin là mình Gen Z hết. Rất chi là cháy bỏng, rất là đường phố, rất là hip hop. Chúng mình không chạy đi, đây rồi. Ai,